giòn gụm luôn. Rất là giòn luôn mà thơm mùi mè nữa, cực kỳ ngon luôn á. Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ món bánh mè giòn hay là bánh tráng mè. Cô bác anh chị và các bạn thấy thích thì cùng làm cho gia đình mình thưởng thức nha. Bánh ngon lắm mà rất là dễ làm luôn, làm nhanh nữa. Nguyên liệu hôm nay thì rất là đơn giản luôn. Ở đây mình có là 50g đường cát, 50g bột mì đa dụng, 50g mè trắng và mè đen, 2 cái lòng trắng trứng. 2 lòng trắng trứng này khoảng chừng 5 tới 60g thôi. 50g bơ, một tí xíu siêu muối, khoảng chừng nửa muỗng cà phê. Phần nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác dễ tham khảo nha. Mình cho bơ vô trong cái tô gì. 2 cái lòng trắng trứng mình cho vô luôn. Mình cho đường vô luôn. Mình khuấy cái hỗn hợp này cho nó tan đều hết. Khi mà đường tan rồi thì mình cho bột mì vô. Mình trộn hết cái phần bột mì này trong cái lòng trắng trứng này để không còn cái bột khô nữa là được. Mình cho mè vô, mè trắng với mè đen. Mình cho tí xíu siêu muối vô, khoảng chừng nửa muỗng cà phê vậy. Trộn cho đều lại hết là mình được cái hỗn hợp như vậy. Mình trộn đều vậy là mình chuẩn bị nướng được rồi nè. Bánh này làm nhanh lắm luôn. Mình chuẩn bị cái khay nướng. Trong cái khay này thì mình lót miếng giấy nến ở bên dưới vậy nè, mình dễ để bột vô. Một tí nữa mình cũng dễ lấy ra nữa. Mình cho bột lên trên cái khay nướng vậy. Mình tráng cho nó mỏng ra. Mình cán càng mỏng thì cái bánh mình càng giòn á. Mình chảy cho nó đều ra chứ không phải là cán. Chảy cho nó đều hết trong cái miếng gì nè. Cô bác canh á, cái miếng này bị lớn á, thì mình cho bao nhiêu bột vô nha. Mình chảy ra cho nó đều hết gì. Mình nướng cho nó mỏng mỏng á. Ở siêu thị bán á, thì nó để hơi dày một chút xíu. Nó dày khoảng 1 ly á. Nếu như cô bác không có cái lò nướng á, thì mình làm bằng cái nồi chiên không dầu á. Mình để vô trong cái nồi chiên không dầu á, mình nướng cũng được. Hoặc là mình làm gì nè, rồi mình để lên trên cái chảo chống dính á. Để lên chảo chống dính á, thì mình để mình dán lên trên cái chảo luôn, không có cần phải lót giấy nến. Mình khi nó vàng một bên á, thì mình sẽ chở cái bề lại. Dễ làm lắm. Vậy thì mình cho vào trong lò nướng luôn được rồi đó. Mình cho ở rãnh dưới của lò. Lò của mình có 3 ngăn á, mình cho ở ngăn dưới luôn á. Tại vì cái lò mình nó có cái dĩ nè, cho nên nó làm mình không có sợ ở bên dưới nó bị cháy. Mình cho ở bên dưới như vậy. Mở cho cái lò nó nóng trước 5 phút nha. Mình nướng ở nhiệt độ là 160 độ C. Mở 2 lửa. Thời gian nướng là từ 5 tới 7 phút. Tùy theo khi mà cô bác để cho cái bánh của mình nó mỏng thì mình nướng khoảng 5 phút. Còn nếu như nó dày thì thời gian nó sẽ hơn á. Mình canh cho cái mặt bánh nó chín vàng là được. Bánh mình nướng đã 5 phút rồi nhưng mà nó chưa có vàng nè. Bây giờ thì mình tăng thời gian lên để cô bác nhìn thấy cái mặt bánh nó vàng là được nha. Vàng cho nó có cái độ màu nâu cánh gián á. Miếng bánh của mình nó đã vàng mặt rồi kìa. Bây giờ thì mình lấy ra. Mình nướng cái bánh này 10 phút luôn nè. Tại vì mình làm hơi dày á. Cái này á, mình không có canh được thời gian, mà mình coi cái mặt bánh của mình có vàng hay là chưa thôi. Tùy theo cái bánh của mình làm mỏng hay dày á. Coi nè. Mình mới vừa lấy ra thì nó sẽ mềm, chứ nó không có cứng giòn. Mình để cho nó nguội thì nó mới giòn. Giờ nó còn nóng á, thì nó mềm vậy nè. Thì mình lấy kéo mình cắt ra nha. Để tí xíu nữa thì nó giòn á, thì mình không có cắt được. Còn nếu như cô bác không có cắt thì mình để nguyên miếng gì, để tí xíu nữa nó nguội lại thì mình lấy tay mình bẻ. Như vậy cũng được luôn, nhưng mà nó không có đẹp. Mình lấy cái bánh ra. Nè, ở trên
trên dành của nó nè, trên dành của nó nguội lại là nó giòn nè, đó còn khấu luôn á. Nè bây giờ thì mình cắt ra, tại vì nó còn nóng á, mình cắt ra liền, cắt ra từng miếng nhỏ nhỏ vậy nè, cái nào mà nó nguội là nó giòn liền à. Đó. Mình cắt như gì này cho con mình nó dễ ăn. Mình cắt ra miếng vuông vuông vậy nè, thấy không, ở trên cái dành này nó nguội lại nè, mình cắt không kịp á là nó giòn lại liền. Để tí xíu nữa là nó giòn nè. Trời ơi, mấy miếng bể bể gì mình ăn ngon quá chừng luôn á, nó giòn gụm luôn á, mà nó thơm nữa, rất là thơm mùi mè luôn. Giờ này mình lấy cái miếng này lại để mình nướng phần còn lại nè. Mình để lên trên cái miếng giấy nến cũ gì luôn. Có 50g bột với 2 cái lòng trắng trứng gà thôi mà mình làm được nhiều bánh vậy á. Nếu như cô bác ăn nhiều thì mình nhân cái nguyên liệu này lên. Dễ làm lắm, tất cả nguyên liệu nó bằng nhau á, cho nên rất là dễ nhớ luôn. Cái này á mình làm cho nó mỏng nữa được á, tại vì cái dĩ này nó nhỏ cho nên nó làm mình làm cho nó vừa cái dĩ này thôi, nó hơi dày tí xíu. Mình thấy dày cũng ngon, nướng hơi lâu một chút thôi chứ cũng ngon. Nó vẫn giòn chứ không phải là dày mà nó không giòn đâu, nó dày nhưng mà nó vẫn giòn. Nhưng mà thời gian của mình nướng thì nó hơi lâu một chút, thay vì mình làm mỏng thì thời gian mình nướng chỉ có 5 phút hay là 6 phút gì thôi, còn mình làm dày thì mình nướng tới 10 phút luôn nè. Cái miếng này nó dày nè, lúc nãy mình nướng 10 phút luôn á. Bây giờ thì mình sẽ để vào trong lò mình nướng nha. Cái phần sau này mình làm cũng dày giống như cái phần trước gì, cho nên nó là mình nướng luôn 10 phút luôn. Đây là mẻ bánh thứ hai mình đã nướng xong, rồi mình lấy ra luôn, mình lấy ra để mình cắt liền á. Nó chín nó vàng gì nè, rồi mình cắt liền luôn, để thôi nó nguội cái là nó khó cắt lắm. Cái này thì mình cắt lên trên cái miếng giấy nến gì luôn để mình dễ gỡ ra, tại vì nó còn nóng á, mình cầm nó nóng lắm. Tí xíu nữa thì mình lấy cái miếng giấy nến ra, gì thì nó dễ hơn. Lúc nãy thì mình muốn giữ lại cái miếng giấy nến này để mình nướng thêm cái tiếp theo á, cho nên nó là mình lấy ra mình cắt, nó bị nóng. Còn bây giờ thì mình nướng xong rồi thì mình không có cần giữ cái miếng giấy nến này nữa, mình cắt trên cái miếng giấy nến gì luôn nè, gì nè, thì mình gỡ ra. Vì nó dễ mà nó không có bị nóng tay nữa. Để tí xíu nữa nó nguội là nó giòn dữ lắm luôn. Có 50g bột mà nhìn thấy nhiều quá chừng luôn ha. Bánh nguội thì mình cho ra dĩa. Cực kỳ ngon luôn á. Mình làm nhiều này không có cơ hội mà để ở trong hộp đâu, mình để ra dĩa chắc từ đây tới tối ăn hết trơn rồi. Cô bác làm dày gì cũng được, hoặc làm mỏng hơn cũng được luôn. Làm dày nó cũng giòn, làm mỏng nó cũng giòn nữa. Rất là dễ làm luôn á, làm nhanh lắm. Bánh này á, đem ra tí xíu là mấy đứa nhỏ nó ăn hết trơn rồi. Cô bác anh chị và các bạn thấy thích thì cùng làm cho gia đình mình thưởng thức nha. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.